Tớ không đủ đặc biệt để biến cậu thành của riêng tớ. Thế nên nếu tớ chỉ là một trong những lựa chọn của cậu, làm ơn đừng chọn tớ, cũng đừng gieo hy vọng. Tớ không muốn lại phải đi một quãng đường xa, mỏi chân đến rã rời, nhưng đến nơi lại chẳng có cậu ở đó, thì tội cho tớ lắm. Sau tất cả vẫn chẳng thể là gì của nhau. Với cậu có lẽ chỉ là mất đi một người bạn, còn với tớ thì mất cả một thời thanh xuân. Thế nên cho tớ thất vọng sớm một chút cũng được. Đừng bắt tớ đợi. Tớ có thể dành cả một đời để yêu cậu, nhưng dành một đời để đợi cậu thì xin phép, tớ không phải là một vĩ nhân.